Công ơn mẹ cha, tác giả Trần Tính, vẽ minh họa Thanh Loan. Ơn mẹ. Phước duyên đã nhiều đời, nay được làm thân người, con vào trong thai mẹ, 9 tháng trường cưu mang. Nặng nhọc không hề than, đứng ngồi rất khó khăn, uống ăn phải chọn lọc, luôn chăm sóc thai nhi. Đau đớn khi sinh trẻ, như xẻ thịt cắt da, được nghe tiếng con khóc, mẹ mừng vui khôn tả. Chỗ ấm ướt mẹ nằm, khô ráo để nhường con, chăn ấm phòng gió rét, quạt mát lúc trời nồng. Sống nhờ bầu sữa mẹ, hy sinh cho con trẻ, ăn đắng dành miếng ngọt, mong con chóng nên người. Thức khuya cùng dậy sớm, hầu hạ con trẻ dơ, đầu ốm mẹ lo lắng, gần bên con từng giờ. Nâng niu như trứng mỏng, dìu con từng bước đi, dạy con từng lời nói, phép tắc và oai nghi. Con là con của mẹ, dù sức mẹ tật nguyền, không phân biệt tròn khuyết, bởi vì huyết nhục mình. Mẹ nuôi con thành nhân, có khi tạo ác nghiệp, miễn con được hạnh phúc, mình khổ nhục cũng cam. Khi con đã lớn khôn, mẹ đưa con đến trường, khuyên con chăm chỉ học, lòng mẹ sẽ thương luôn. Con đến tuổi trưởng thành, lo chồng vợ công danh, gia tài cùng sự nghiệp, mẹ mãn nguyện bình sinh. Xa con mẹ đau khổ, vắng bóng mẹ nhớ thương, vắng tin mẹ lo lắng, ngày đêm những thương buồn. Dù mẹ hơn 100 tuổi, vẫn thương con 80, đến lúc sắp lìa đời, tình mẫu tử chưa nguôi. Mẹ là dòng suối mát, chảy tận đáy lòng con, là tiếng chim oanh hót, bớt cô liêu rừng hoang. Mẹ là bầu trời rồng, chở che bao vật sống. Mẹ là vầng trăng sáng, phá nẻo tối cô đơn. Tình mẹ như biển cả, giang chứa khắp muôn nơi, như mặt trời hé nở, sưởi ấm cho cuộc đời. Ơn mẹ sao kể xiết, lòng mẹ ví sao cùng. Chỉ khi làm cha mẹ mới thấm tình thương con. Công cha. Nhớ lại ơn đức cha, lúc con mới tượng hình, lòng cha mừng khôn xiết vì con tiếp đời mình. Con có mặt trên đời vì tương lai rạng ngời, cha chấp nhận gian khó, nắng mưa cùng sương gió. Đường đời cha lặn lội, bát cơm đầy cha nuôi, manh áo lành cha kiếm, con no ấm cha vui. Vất vả những cơ hàng, sinh nhai cha lập kế, sớm chiều cùng nhân thế, vật lộn với thời gian. Việc nhà cha quán xuyến, cơ đồ cha lo toan, chắc chiêu từng cắt bạc, cực khổ chẳng hề than. Nghiêm khắc cha dạy bảo, dìu con
bước vào đời, truyền trao những kinh nghiệm, hướng nghề nghiệp cho con. Ngày nay con trưởng thành, học hành được nên danh, hạnh phúc con có được do ơn phước của cha. Bầu trời cao thăm thẳm, mặt đất rộng thênh thang, công cha không thể tả, cao vút tận mây ngàn. Tình thương cha vô tận, vượt cả khoảng thời gian, bao la vô bờ bến, khắp vũ trụ chứa chan. Con cúi đầu thành kính, dâng tấm lòng biết ơn đến người cha yêu quý suốt cuộc đời vì con.